Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, sau khi trở thành thần, Đường Tam dường như đã trở thành tâm ma ở sâu trong lòng Thiên Nhận Tuyết. Dù là tình cảnh như thế nào, anh ấy cũng luôn là người xuất hiện khiến nàng bị dao động. Cũng bởi vậy, mặc dù rất nhiều lần hai người gặp nhau và chiến đấu sinh tử, thế nhưng dù cho có lợi thế, tuy nhiên đứng trước khoảnh khắc kết thúc, Thiên Nhận Tuyết lại do dự. Bởi vậy, nàng đã để Đường Tam giành được chiến thắng. Và lần đầu tiên, chúng ta phải nhắc tới trận chiến giữa Thiên Nhận Tuyết và Đường Tam ở Hoàng cung Thiên Đấu Đế Quốc. Trong trận đấu đó, mặc dù nàng hoàn toàn vượt trội trước Đường Tam và có cơ hội lấy mạng nam nhân kia, thế nhưng nàng đã không làm như vậy. Cuối cùng, nàng chọn cách khuất phục nam nhân kia bằng thực lực của mình. Chính vì vậy, Thiên Nhận Tuyết đã phải trả một cái giá đắt khi để Tiểu Vũ xuất hiện và bảo vệ Đường Tam. Đồng thời, họ cũng phá tan đi kế hoạch ẩn nhẫn trong Thiên Đấu Đế Quốc 10 năm của mình. Và lần thứ hai gặp lại, kết quả cũng không khá hơn, chỉ có một điều đã khác. Lần này, Thiên Nhận Tuyết đã chính thức vượt qua cửa ải cuối cùng và trở thành thần. Trong trận chiến đó, Đường Tam mới chỉ 96 cấp mà thôi, còn Thiên Nhận Tuyết, nàng đã là thần. Bởi vậy, quyền sinh sát đã nằm hoàn toàn trong tay nàng. Thế nhưng, nàng vẫn muốn nam nhân kia thuộc về mình. Bởi vậy, một lần nữa, nàng lại thuyết phục Đường Tam quy thuận chính mình. Thế nhưng, Đường Tam quá khôn khéo. Cuối cùng, Thiên Nhận Tuyết vẫn bị nam nhân kia đưa đẩy hết lần này tới lần khác bằng những cuộc đổ ước. Để rồi cuối cùng, khi nàng muốn kết thúc tính mạng Đường Tam thì đã quá muộn. Khoảnh khắc cuối cùng, khi Thiên Nhận Tuyết tung ra toàn bộ sức mạnh để lấy mạng Đường Tam, thì Hải Thần đã kịp thời xuất hiện và cứu đi nam nhân kia từ trong tay của nàng. Và bi kịch với nàng cũng bắt đầu từ đây. Kể từ khoảnh khắc Đường Tam trở thành thần thì tất cả đã thay đổi. Trong trận chiến đầu tiên giữa hai vị thần, mặc dù Thiên Nhận Tuyết trong trận chiến đó nàng đối đầu với Đường Tam mà không có một chút dao động nào. Thế nhưng kết quả lại không như nàng mong muốn, bởi vì lúc này Đường Tam đã quá mạnh. Sau một đoạn thời gian chiến đấu ngắn ngủi với thần vị Hải Thần, Đường Tam đã rất nhanh đánh bại Thiên Nhận Tuyết, thậm chí còn cho nàng một cơ hội sống sót để trở về. Và trận đấu thứ hai giữa hai vị thần tại thành Gia Lăng Quan, kết quả vẫn không khá hơn một chút nào. Trong trận chiến đó, với sức mạnh vượt trội, Đường Tam đã hoàn toàn lấn lướt trước Thiên Nhận Tuyết. Cho dù nàng có tung ra thực lực mạnh mẽ tới đâu, thậm chí là muốn đồng quy vu tận, thế nhưng Đường Tam đã không để nàng có cơ hội làm vậy. Nếu không có một thoáng chần chừ trong lúc truy đuổi, Đường Tam đã có thể lấy được mạng của Thiên Nhận Tuyết. Mặc dù vậy, đáng tiếc, Đường Tam đã quá chủ quan và để Thiên Nhận Tuyết được mẹ mình là Bỉ Bỉ Đông cứu đi. Cũng vì vậy, Đường Tam đã nhận phải trái đắng. Ngày hai người gặp lại, khi đó còn thêm sự xuất hiện của La Sát Thần Bỉ Bỉ Đông nữa. Trong trận chiến giữa ba vị thần, dưới sự liên thủ của Thiên Nhận Tuyết và Bỉ Bỉ Đông, Đường Tam đã chính thức bị đánh bại. Và dưới sự quyết đoán của mình, Bỉ Bỉ Đông đã ngay lập tức lấy mạng Đường Tam, khiến thần vị Hải Thần bị vẫn lạc. Tuy vậy, trong sử lai khắc thất quái vẫn luôn có những kỳ tích. Ngày Đường Tam bỏ mạng cũng là lúc Áo Tư Tạp và Triệu Vinh Vinh thi triển ra võ hồn dung hợp kỹ, kêu gọi hai vị thần là Cửu Thải Thần Nữ và Thực Thần xuống hạ giới để hồi sinh Đường Tam. Bởi thế, Đường Tam đã được cứu sống. Tuy nhiên, ngày gặp lại với thần vị Hải Thần, kết quả vẫn như vậy. Dưới sự phối hợp của hai vị thần kia, Đường Tam vẫn phải chịu thất bại. Thế nhưng, vào khoảnh khắc Tiểu Vũ lao tới và đỡ cho Đường Tam một kích của Bỉ Bỉ Đông thì kết quả đã khác. Lúc này đây, sau khi Tiểu Vũ dung nhập vào Đường Tam, cũng là lúc Đường Tam có thêm thần vị của Tu La Thần. Cũng bởi vậy, với luồng sức mạnh kinh khủng của Tu La Thần, Thiên Nhận Tuyết cùng Bỉ Bỉ Đông đã không thể chống đỡ nổi. Tới cuối cùng, trong khoảnh khắc Thiên Nhận Tuyết phá vỡ thần vị để đồng quy vu tận cùng Đường Tam, nàng đã thất bại. Bởi vậy, tính mạng của nàng cũng ngay lập tức bị nguy hiểm khi Tu La Ma kiếm trên tay Đường Tam đang đâm thẳng tới người. Tuy vậy, đúng vào lúc khoảnh khắc thanh huyết kiếm kia chuẩn bị đâm trúng người, thì ở bên cạnh, mẹ nàng là Bỉ Bỉ Đông đã thay nàng đón nhận một kích đó. Cuối cùng, hai người đại bại, Thiên Nhận Tuyết vì thế cũng mất đi người mẹ của mình. Có thể nói, sau 6 lần gặp nhau thì 5 lần Đường Tam đã hoàn toàn khiến Thiên Nhận Tuyết đại bại và phải chịu nhiều trái đắng, đúng không các bạn? Thật đáng thương cho số phận của nàng. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.